Hoàng sẽ giới thiệu với các bạn về một cái trục máy khoan GSB 16RE. Ở đây là cái trục của cái máy khoan chúng ta. Ở ngoài thì sẽ có của Bosch này, làm bằng chất liệu giấy xi măng, và trên đây sẽ có logo của Bosch. Mã của nó là 2609 199 666, và đây chúng ta sẽ có cái mã vạch của nó sẽ được sản xuất tại Malaysia. Và bây giờ mình sẽ mở hộp ra cho các bạn xem. Bao bì rất là kỹ. Đây là cái trục của chúng ta này các bạn. Đây, rất là đẹp đúng không ạ? Bạn nhìn xem, đây bên răng nó này rất là dày. Thì dày như thế này sẽ giúp cho cái máy chúng ta là hoạt động với đạt công suất là đạt hiệu suất là tốt nhất. Tại vì cái trục dày như thế này nó sẽ những cái bánh răng nó sẽ ăn và đẩy rất là nhanh, nó không dễ bị tuột như những cái dòng Trung Quốc, nó bị nhỏ và rất dễ bị gãy. Như vậy sẽ làm ảnh hưởng cái máy chúng ta và chúng ta sẽ không làm được những công việc nặng. Làm công việc nặng thì những cái dòng của trục của Trung Quốc hoặc là của những cái hãng khác á, nó nhỏ làm dễ bị gãy và ăn sẽ không có đều. Nhưng mà có cái trục này dài thì cái nhược điểm của nó hơi ồn một tí. Và đây là cái trục đó này, trục nó được tiện mà sắt nguyên khối ra thì nó rất là chắc chắn. Bạn xem rất là đẹp đúng không ạ? Kim loại ở ngoài thì rất là bóng, không có một vết gọi là bị rỉ sét gì luôn. Đây một kim loại rất là tốt. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về cái trục của máy khoan Bosch GSB 16RE. Cảm ơn các bạn đã xem video.